Ở video này, mình sẽ chia sẻ cho các bạn về cách thiết lập bàn thờ tại gia và ý nghĩa của việc bố trí đó là gì nhé. Mình sẽ chia làm hai phần cho các bạn dễ hiểu. Phần 1, cách thiết lập bàn thờ tại tư gia. Khi đã nhập môn vào đạo, người tín đồ cần phải lo thiết lập thiên bàn tại tư gia của mình để thờ phượng Đức Chí Tôn và các đấng thiêng liêng. Trước hết phải chọn một chỗ trang trọng và tinh khiết nhất trong căn nhà của mình để thiết lập thiên bàn. Nhưng cũng nên lưu ý là nơi thiết lập thiên bàn phải thuận tiện cho việc cúng kiến của mình. Nếu lập ở nơi cao quá, mỗi lần rót nước đốt nhang cúng phải bắt thang leo lên, hay là ở phố lầu. Thiết lập thiên bàn ở tầng lầu cao nhất, nơi đó rất tinh khiết nhưng mỗi lần cúng phải đi lên mấy tầng lầu, thì việc cúng kiến của mình có phần khó khăn. Không được thường xuyên vì bản chất của con người mình với xác phàm vốn thường lười biếng. Kế đó, chọn mua một cái khánh thờ, bên dưới có đóng bậc tam cấp thì rất tốt. Kiểu khánh thờ này được các bạn xem theo hình theo từng vị trí nhé. Vị trí số 1 là thánh tượng thiên nhãn. Vị trí số 2 là đèn thái cực. Vị trí số 3 là bình bông. Vị trí số 4 là dĩa trái cây. Vị trí số 5 là tách nước trắng. Vị trí số 6 là tách nước trà. Vị trí số 7, 8, 9 là 3 ly rượu. Vị trí số 10 và 11 là cặp đèn lưỡng nghi. Vị trí số 12 là lư hương. Đó là 12 món bắt buộc phải sắp đủ trên thiên bàn. Phía dưới thiên bàn đặt một cái mõ và một cái chuông. Khánh thầy thường được bán nhiều ở các cửa hàng gỗ, cửa 7 ngoại ô tòa thánh Tây Ninh. Và hiện nay được phân phối bán sẵn ở nhiều tỉnh thành khác trên cả nước, các vùng có nhiều tín đồ cao đài. Sau đó, các bạn liên lạc với ông chánh trị sự của hương đạo mình để nhờ ông thỉnh một tấm thánh tượng thiên nhãn, ngũ chi để thờ. Tấm thánh tượng này do hội thánh in ra và được hội thánh trấn thần trước khi phát ra cho bổn đạo thỉnh về thờ tại tư gia. Không kể chuông và mõ, trên thiên bàn có tất cả 12 món, sắp đặt theo hình chữ chủ. Chủ là làm chủ, còn đọc là Chúa, chủ tể càn khôn vũ trụ, làm Chúa chư thần, thánh, tiên, Phật. Trong đạo cao đài thường dùng số 12 để chỉ những gì thuộc Đức Chí Tôn, vì số 12 là số riêng của Thầy. Về sự thờ phượng, trích trong Thánh môn Hiệp tuyển 1 và 2 hợp nhất, B70, Đức Chí Tôn dạy như sau. Phần nhiều trong các con chẳng để lòng thờ kính Thầy. Tưởng cho đem thờ Thầy vào nhà là chủ ý cầu một việc lợi riêng chi cho gia quyến vậy thôi. Chớ chẳng hiểu là một nguồn trong sạch để rửa các lỗi phàm tục của các con, nhiều đứa lại còn mờ hồ. Đã thờ Thầy mà chưa chắc ý rằng thờ đặng chi và mở đạo có ích gì. Than ôi! Đã bước chân vào đường đạo hạnh mà chẳng để công tìm kiếm học hỏi cho rõ ngọn nguồn thì làm phận sự môn đệ như thế có ích chi cho nền thánh giáo đâu. Phần 2, ý nghĩa cách bố trí trên bàn thờ tại tư gia. 1. Thánh tượng thiên nhãn, ngũ chi, mình có nói rõ qua video trước vào ngày 5 tháng 6 năm 2021. Các bạn nào chưa rõ, có thể xem lại video trước của mình. 2. Đèn thái cực tượng trưng ngôi thái cực của Đức Chí Tôn. Ngôi thái cực là một khối đại linh quang, là khởi điểm của càn khôn vũ trụ, mà mỗi linh hồn của chúng ta là một điểm tiểu linh quang chiết ra từ khối đại linh quang ấy. Đèn thái cực phải luôn luôn được đốt sáng, dầu có cúng hay không cúng. Vì đèn thái cực còn tượng trưng cho cái tâm của ta. Đó là ngọn tâm đăng nên phải đốt sáng luôn luôn cho cái tâm của ta thường sáng. Bổn đạo trong nước Việt Nam chúng ta từ lâu nay đã dùng đèn dầu làm đèn thái cực. Nhưng đối với các bạn đạo đang ở các nước tiên tiến như Mỹ, Úc, Âu Châu, nơi đây chánh quyền cấm sử dụng đèn dầu vì phòng ngừa hỏa hoạn, nên bổn đạo nơi đó phải dùng đèn điện làm đèn thái cực. Đèn dầu hay đèn điện đều có trong đó đủ cả âm dương. Nhưng điều quan trọng là tạo ra một đốm lửa thường sáng để tượng trưng thái cực. Chúng ta phải chăm sóc thường xuyên, khi tắt thì sửa chữa và đốt lại ngay. Trích trong Thánh môn Hiệp tuyển 1 và 2 hợp nhất, B140, như sau, Thầy đã nói với các con rằng, khi chưa có chi trong càn khôn thế giới thì khí hư vô sanh ra có một Thầy và ngôi của Thầy là thái cực. Thầy phân thái cực ra lưỡng nghi phân ra tứ tượng biến bát quái biến hóa vô cùng mới lập ra càn khôn thế giới. 3. Cặp đèn lưỡng nghi tượng trưng hai nghi âm và dương do thái cực biến hóa tạo ra. Hai nghi đó là dương quang và âm quang. Khi cúng Đức Chí Tôn thì đốt lên cặp đèn lưỡng nghi. Cúng xong thì tắt, còn đèn thái cực thì phải đốt sáng luôn luôn. Chúng ta từ lâu nay đã dùng đèn dầu hay đèn sáp làm cặp đèn lưỡng nghi. Nhưng đối với các bạn đạo đang ở các nước tiên tiến như Mỹ, Âu Châu, Úc Châu, họ bị cấm không được dùng đèn dầu, nên phải dùng hai bóng đèn điện làm cặp đèn lưỡng nghi. Cặp đèn lưỡng nghi dùng đèn dầu hay đèn điện đều được, miễn là hai đèn đó phải cùng cỡ và có độ sáng như nhau.
4. 3 ly rượu, khi cúng, dùng rượu trắng tinh khiết rót vào 3 ly, mỗi ly rót 3 phân rượu. Rượu tượng trưng khí, mà khí là chân thần. Đức Chí Tôn dùng rượu tượng trưng chân thần của chúng ta là muốn chân thần cường liệt như rượu mạnh vậy. Tại sao chỉ rót 3 phân rượu vào mỗi ly? Khi cúng đàn tại thánh thất, ly rượu do lễ sĩ dâng lên phải rót đủ 9 phân, và người tiếp lễ cầm nhạo rượu do lễ sĩ dâng lên, rót thêm vào 3 ly rượu có sẵn trên thiên bàn cho đủ 9 phân rượu trong mỗi ly. Là tại sao? 3 ly rượu đặt hàng ngang trên thiên bàn có ý nghĩa giống như 3 cây nhang cắm hàng ngang trong lư hương. Án tam tài là để tượng trưng tam tài, thiên, địa, nhân. Ly rượu giữa tượng trưng trời, 3 phân rượu tượng trưng tam bửu của trời là nhật, nguyệt, tinh. Ly rượu bên tách trà tượng trưng đất, 3 phân rượu này tượng trưng tam bửu của đất là thủy, hỏa, phong. Ly rượu bên tách nước trắng tượng trưng người, 3 phân rượu tượng trưng tam bửu của người là tinh, khí, thần. Khi lễ sĩ dâng ly rượu và nhạo rượu lên trong lễ cúng tiểu đàn hay đại đàn tại thánh thất, người tiếp lễ cầm nhạo rượu lên rót thêm vào 3 ly rượu này cho đủ 9 phân. Vì số 9 là số căn bản của thiên địa nhân. Trời có trên hết là tam thập lục thiên, nghĩa là có 36 tầng trời. Phía dưới có cửu trùng thiên, nghĩa là có 9 tầng trời. Số 36 là bội số của số 9 căn bản. Đất có thất thập nhị địa, nghĩa là có 72 địa cầu. Số 72 là bội số của 9. Người thì có cửu khiếu, nghĩa là có 9 lỗ. Khi tu hành thì tiến hóa lên cửu phẩm thần tiên, cũng lấy số 9 làm căn bản. Vả lại, theo số học, 3 số, 36, 72, 9 có ước số chung nhỏ nhất là 3. Có ước số chung lớn nhất là 9, cho nên, trước khi cúng thì rót 3 phân rượu, đến khi dâng tam bửu thì rót rượu thêm cho đủ 9 phân rượu, có ý nghĩa như vừa trình bày. 5. Tách nước trắng và nước trà, tách nước trắng, đặt bên tả của thiên bàn, tượng trưng dương. Chúng ta dùng nước thiên nhiên như nước mưa, nước giếng, nước sông, nước phong tên. Các thứ nước này chỉ cần lọc cho tinh khiết, trong suốt, không nấu sôi. Tách nước trà, đặt bên hữu thiên bàn, tượng trưng âm. Nên dùng loại trà tốt, thơm tho. Khi rót nước trắng hay trà, phải rót cho đủ 8 phân. 2 tách nước trắng và nước trà, tượng trưng âm dương, nên thường gọi chung là 2 tách nước âm dương. Nước trà còn có một ý nghĩa khác, nước trà tượng trưng thần, một trong tam bửu của con người. Thần là chân linh, linh hồn. Đức Chí Tôn dùng trà tượng trưng chân linh là muốn chân linh của ta điều hòa như trà vậy. Vậy theo các bạn, tại sao rót 8 phân nước âm dương? Tách có 8 phân nước trắng tượng trưng 8 lượng của nghi dương. Tách có 8 phân nước trà tượng trưng 8 lượng của nghi âm. 2 tách nước âm dương hiệp lại tượng trưng 16 lượng. Tức là 1 cân, số 1 tượng trưng thái cực. 1 cân bằng 16 lượng. Vậy, đèn thái cực và 2 tách nước âm dương tượng trưng thái cực phân lưỡng nghi. Theo quan niệm về vũ trụ của người Đông Phương, cũng là quan niệm của đạo Cao Đài. Mặt khác, nước trà tượng trưng thần, tức là linh hồn của chúng ta. 8 phân nước trà tượng trưng bát phẩm chân hồn đầu kiếp xuống cõi trần làm chúng sanh. Còn 8 phân nước trắng tinh khiết tượng trưng bát công đức thủy trong ao thất bửu nơi cực lạc thế giới cõi thiên liêng. 8 công đức của nước trong ao thất bửu là lắng sạch, trong mát, ngọt ngon, nhẹ dịu, nhuần trơn, an hòa, uống vào thì hết đói khát lo âu, bổ khỏe các căn của xác thân. 2 tách nước trà và nước trắng này sau khi cúng xong có thể được chất sắc đổ chung lại với nhau để hành pháp luyện thành cam lộ thủy. Dùng trong các bí tích, phép sát để tẩy trượt chân thần cho được trong sạch nhẹ nhàng. Và phép giải bệnh để tẩy các trượt khí trong cơ thể người bệnh. Tóm lại, tất cả những món đặt trên thiên bàn đều có tính cách tượng trưng. Để nói lên quan niệm về giáo lý và triết lý của đạo Cao Đài. Các bạn lưu ý chỗ này, cái quan trọng của 2 tách nước âm dương là ở chỗ nước trà và nước trắng. Chớ không phải ở cái tách hay cái chung đựng nó, tách có quai hay không quai. Bằng sành sứ, nhựa hay thủy tinh đều dùng được cả. Tương tự như thế, cái quan trọng của 3 ly rượu là ở chất rượu tinh khiết. Chớ không phải nơi cái ly hay cái chung đựng rượu. Cái ly ấy có thể thấp hay có chưng cao, làm bằng ngọc quỳnh, sành, sứ, thủy tinh hay bằng nhựa, kể cả bằng kim loại, đều dùng được cả. Cũng tương tự như thế, cái quan trọng của đèn thái cực là tạo ra một đốm lửa thường sáng để tượng trưng thái cực. Chớ không phải ở chỗ cái đèn làm bằng chất gì, đốt bằng dầu hay bằng điện. Cho nên các bạn đạo ở các nước Âu Mỹ dùng đèn điện làm đèn thái cực, thiết nghĩ không có gì là sai trái. 6. Bình hoa, nếu chúng ta tìm đủ 5 sắc hoa tươi cắm vào bình thì rất tốt. Vì bài thại dân hoa có câu, 5 sắc hoa tươi xin kính lễ.
Nếu không đủ 5 sắc hoa tươi thì dùng mấy sắc hoa cũng đều tạm được. 5 sắc hoa dùng để tượng trưng ngũ hành và ngũ tạng của ta. Màu hoa, trắng, vàng, xanh, đỏ, đen. Tượng trưng cho ngũ hành là kim, thổ, mộc, hỏa, thủy. Về ngũ tạng, tượng trưng cho phế, tỳ, can, tâm, thận. Các hoa màu trắng, vàng, xanh, đỏ dễ tìm, nhưng không có hoa màu đen. Nên dùng hoa màu sậm thế vào như hoa màu tím sậm hay đỏ sậm. 5 sắc hoa tượng trưng ngũ tạng, tức là tượng trưng cho thân thể của ta. Mà thân thể của ta là tinh, một trong tam bửu, tinh, khí, thần. Dùng hoa tượng trưng thân thể ta vì Đức Chí Tôn muốn thấy xác thân của chúng ta tốt đẹp như cái hoa. 7. Dĩa trái cây, nếu có đủ 5 thứ trái cây, ngũ quả, thì rất tốt. Ngũ quả là kết quả của các sắc hoa nên tượng trưng kết quả của việc tu hành của chúng ta. Chúng ta cần lưu ý là không được dùng trái cây giả hay bông hoa giả làm bằng nhựa để chưng cúng trên thiên bàn, mà phải dùng bông hoa thật và trái cây thật. Vậy, 3 món trên thiên bàn, hoa, rượu, trà có ý nghĩa tượng trưng tam bửu của con người. Hoa tượng trưng tinh, tức là thể xác của ta. Rượu tượng trưng khí, tức là chân thần của ta. Trà tượng trưng thần, tức là linh hồn của ta. 8. Lư hương. Lư hương là đồ dùng bằng sành hay bằng thau, trong đó đựng tro để cắm nhang. Khi cúng Đức Chí Tôn thì ta đốt 5 cây nhang cắm vào lư hương này. Các bạn lưu ý, không bao giờ đốt 3 cây hương.